Vậy anh em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Mình là Kensel Mobile đây. Đó, thì hôm nay là chiều chủ nhật, tức là ngày cuối tuần rồi. Thì chúc anh em có một ngày cuối tuần thật vui vẻ nhé, để giữ gìn sức khỏe để sáng mai đi làm, đi học anh em ạ. Cực kỳ thuyết phục. Đấy, còn hôm nay thì như lời đã hứa của mấy ngày trước, mình sẽ nói về cái cách chơi chiến thuật 442 của mình cho anh em xem. Rất nhiều anh em đã đề nghị muốn mình làm về cái gì nhỉ? Content này. Đó, thì nay là mình sẽ làm cho anh em xem luôn. Đây là mình đã có tải một cái app ứng dụng, đó là mô tả cái sơ đồ anh em ạ. Thì mình sẽ nói luôn đi vào vấn đề chính luôn đi, đỡ lòng hoàng anh em mất thời gian em chờ. Đây, ví dụ mình là đội ra bóng trước nhá, mình đang 442, mình cũng cho đội bạn là 442. Mình là đang chơi cái đội màu đỏ này, quần áo sọc kẻ đỏ đen này, còn đội bạn là gì nhỉ, xanh. Đấy, thì ví dụ khi mà mới vào trận đúng không, 442 đây, vị trí đứng của các cầu thủ 442 này đấy, ông số 9 ra đây ra bóng đúng không. Vậy thì khi mà mình bắt đầu giao bóng thì mọi người cứ giao bình thường thôi. Đây như mình sẽ giao bóng, mình đầu tiên mình truyền cho ông số 11 này. Sau đó bóng có số 11 đúng không, nó sẽ mình sẽ phất thường thường nhé. Một là mình sẽ truyền sang ngang này thay cho ông số 4. Hai là mình sẽ truyền lên cho ông số 6 này, được chưa? Thì thường thường mình sẽ là truyền cho ông số 6. Đó, sau khi bóng đã đến chân của ông số 6 rồi. Ui chết, nhầm anh em ơi. Sẽ thử thêm này. Đây, sau khi bóng đến chân được của ông số 6 đúng không, đây lúc này ông số 6 đang ở đây. Đầu tiên nhé, đầu tiên là mình đang nói về cái bài mở bài đấy, cái giao bóng ấy, lúc mà mình được giao bóng ấy, anh em. Đó, vì ông số 6 đang ở đây thì lúc đó hai tiền đạo của đội bạn đã chạy lên đây rồi. Đó, còn hai tiền đạo cánh của mình xuống đây thì ông số 10 sẽ kèm nhau này, số 9 chạy xuống này, rông lên này. Đó, ông số 4 này cũng rông lên này. Ra khi mà số 6 mình có bóng, số 6 họ ép vào, mình cố cầm bóng lâu nhất có thể anh em nhé. Sau khi giao bóng xong thì đội mình và đội bạn sẽ có bố trí kiểu dạng như thế này. Đó, đây thì nha, sau khi mà cầm bóng lâu nhất có thể rồi đúng không. Nếu mà như mà anh cầm bóng xong mà đội bạn chưa khớp được bóng hoặc chưa gì nguy hiểm, anh em sẽ có hai cách để triển khai tiếp theo. Một là anh em sẽ truyền lên cho ông số 4 này, được chưa? Truyền lên cho ông số 4 này để ông số 4 giữ bóng. Đây, như trường hợp thứ nhất là truyền lên cho số 4 thì nếu có khoảng trống mình truyền lên cho số 4 đang ở biên nhá, đang ở đây biên này. Sau đó anh em quan sát tiếp, một ông số 6 thì khả năng cao sẽ chạy xuống cùng với ông số 4 như thế này. Còn ông số 11 ông ấy sẽ chạy vào trong góc này, ông số 9 sẽ phi vào trong đây. Hoặc là ông số 11 sẽ phi trong đây và ông số 9 sẽ là sang cái cánh này. Nói chung là sẽ xây ra cái bộ ba tam giác này nhá, số 4, số 6 và số 9. Thì anh em sẽ, phương án tiếp theo là anh em sẽ đây. Một là anh em sẽ truyền sang từ ông số 4 truyền bóng sang ông số 9. Sau đó bóng sang ông cứ vứt nhầm kia, bóng sang ông số 9 rồi nhá. Thì số 4 chắc chắn là sẽ chạy xuống đây. Thì mình nhanh, trong lúc đó nhá, anh em phải để ý là nó chạy xuống, nhưng mà với trường hợp là không nằm trong tư thế định vị, anh em truyền nhanh bóng xuống dưới này. Đó, truyền nhanh bóng xuống dưới này thì bóng sẽ ở vị trí ông số 4. Thì khả năng là nếu mà đội bạn mà cầu thủ mạnh quá thì chịu thôi. Còn cầu thủ đội bạn không mạnh thì chắc chắn số 4 này của đội bạn sẽ bị bỏ rơi, vì đang mãi nhìn theo bóng kèm số 9 này mà. Thì số 4 này rất thoáng, rồi nhìn thấy thời cơ và sẽ truyền căn ngang vào trong số 11. Hoặc là đôi khi số 9 nó sẽ chạy ở tuyến 2 rất thoáng thì có thể truyền lại cho số 9 để sút ra, là chúng ta sẽ có một bàn thắng. Đó, rất đơn giản thôi. Sau đó nhiệm vụ số 11 là sút, nếu đánh bại thủ môn thì có bàn, không thì thôi. Thì đây, đó là cái cách ra bóng thứ nhất. Rồi, đấy là cách mở bài thứ nhất anh em nha. Giờ chúng ta sẽ đến cách mở bài thứ hai là, trời ơi, cái mũi tên này nó cứ xuất hiện này, kệ đi anh em, đừng quan tâm mũi tên này nhá. Đây, cách mở bài thứ hai đúng không? Từ từ mình sắp xếp lại một chút, trông nó hơi lằng ngoằng, anh em cố gắng nhé.
Mình không xóa được hai cái mũi tên này anh em ơi. Nó cứ bị hút nhầm cái kia ấy nhỉ. Đây, cách mở bài thứ hai đây. Cái mũi tên này là sao ta? Làm sao có thể tẩy cái mũi tên này đi nhỉ? Trời ơi, không tẩy được, thôi kệ đi. Mình cũng không phải quan tâm đâu. Rồi, cách mở bài thứ hai nó hoang dã hơn, nó mang tính chất là cầu may hơn anh em ạ. Nó mang tính chất là cầu may hơn một chút. Đây. Đúng không? Khi mà mình mới ra bóng xong thì nó sẽ dạng như thế này. Ô số 6 của mình sẽ bị số 6 đội bạn ép vào. Đó, thay vì như phương án 1 là mình sẽ chuyển xuống trong số 4 thì lần này mình sẽ truyền một phát. Đây lúc này ông số 5 đang theo kèm số 9 này. Số 2 khả năng sẽ đẩy lên với số 11 này. Đó, lúc này mình sẽ làm một pha liều đi. Đấy là những trường hợp mà gần hết giờ rồi đấy. Anh em không thể nào bình tĩnh được. Anh em muốn một pha phản công nhanh. Một pha gọi là anh em muốn một pha gọi là chớp thời cơ nhanh ấy. Thì sau khi nhá anh em, nhưng cái này anh em cần phải đạt được một độ chính xác cao. Nếu như cầu thủ mình không mạnh và không có khả năng chạy chỗ tốt thì anh em phải căn này. Làm sao khi mà cảm thấy ông số 9 hay là ông số 11 này cũng đang trong tình trạng băng xuống nhé, mà đang kiểu đang thoáng ấy, không ai kèm ấy, có cảm giác là hắn có thể bứt ra khỏi cái sự theo kèm của vệ đội bạn. Anh em làm một pha truyền qua khe này. Đó, một là xuống đây. Thì anh cứ bấm truyền thôi. Hên thì được mà không được thì thôi đành chấp nhận vậy. Nhưng mà chỉ dùng trong những trường hợp cấp bách thôi nhá. Thì anh cứ truyền, anh cảm nhận theo cảm nhận của mình thôi. Thì một là bóng nó sẽ được đưa xuống cho ông số 9 này. Đó. Một là nếu mà thoáng thì anh có thể dứt điểm luôn. Hai là đấy số 11 mà cũng chắc chắn là kiểu gì kiểu số 11 nếu mà theo được bóng thì chắc chắn là cũng sẽ dậy xuống anh em nhé. Thì em phải canh ngang vào và dứt điểm. Hoặc là không thì số 9 thoáng thì dứt điểm luôn. Đó, cái cách ra bóng thứ hai đơn giản hơn đúng không? Thì đây, ví dụ đây anh em có thể nhìn luôn. Đó, trong pha này nha anh em nhìn nhá, mình ra bóng xong mình Taremi chuyển sang cho Jakambat này. Jakambat thấy Hoàng Nghi Chan thoáng là chuyển xuống luôn. Nhiệm vụ Hoàng Nghi Chan một sút luôn, hai chuyển vào cho Taremi, thế là có bàn thắng. Rất là giống cái cách mà mình bảo anh em nhá. Anh em đây xong đến pha này nữa, tiếp tục y hệt như thế, không khác gì cả. Đó, Taremi chạy thoáng hay là combo chuyển xuống, Minamino chuyển xuống ngoại chuyển sang. Đó là cái cách giao bóng, cái cách mà sau khi mình giao bóng nhá. Còn đây là mình đang nói về giao bóng. Còn mình nói về cách mình đá kiểm soát đây này. Rồi, về cái kiểu đá kiểm soát đi thì anh em lưu ý cho mình nhá. Anh em đá theo chiến thuật là sơ đồ là 3 ông. 3 tức là mình đã từng nói là sơ đồ này tấn công biên rất mạnh, nên là mọi người đã lưu ý mình là luôn luôn đảm bảo rằng sẽ có 3 ông ở biên cho mình. Ok chưa? Mình sẽ đá, đây là phương án kiểm soát bóng nha. Khi mà anh em ấy thấy bóng mà khó quá thì anh cứ truyền về, xong rồi phát động lại. Đây truyền về vị số 6 mà bị số 6 bạn ép quá thì một là anh em kéo bóng về xong truyền về số 8, xong số 8 phát động sang cho số 5. Rồi số 5 anh em bấm A hoặc bấm C đến tầm hơn nửa thanh một tí để phát động sang cho số 3, và cũng có thể là số 10 đổi cánh ấy, kiểu đảo cánh ấy. Còn không, nếu mà không bị theo kèm mạnh nhá thì anh em có thể phản công như sau. Anh có thể tấn công như sau nhá. Đây là vị bóng đang ở vị trí đi số 8 đi cho nó khách quan, trông nó khách quan đúng không? Rồi, vị như bóng đang ở vị trí số 8 nhé. Thì anh em phải phát động tấn công như sau. Anh em một anh truyền số 6. Hai là anh em truyền xuống cho số 9 đây. Có hai cách truyền. Nếu như mình nói cách thứ nhất trước, nếu như mà anh em truyền cho số 6 thì anh em xác định, anh em phải quan sát được này. Anh em quan sát được là số 4 và số 9. Nếu anh em chỉ quan tâm số 4 số 9 thôi nhá. Anh em quan tâm hai cái ông ở phía trên gần đấy. Nếu như số 4 chạy thoáng, đúng chưa? Số 4 thoáng thì anh em truyền sang cho số 4. Sau đó lập tức anh em truyền vào cho số 9. Rồi như cái bài của bài thôi, anh em chuyển cho số 4 xong, chuyển cho số 9 xong đúng không?
thì lúc đó bóng nó sẽ đang ở vị trí của số 9. Đây, bóng sẽ đang ở vị trí số 9. Thì lúc đó số 4 sẽ tự khắc, số 4 sẽ chạy xuống dưới này, hoặc là cắt vào phía trong này, nói chung là sẽ chạy xuống dưới. Thì như pha mở bóng ban đầu anh em lại truyền xuống cho số 4 này. Đó, bóng sẽ số 4 xong rồi số 9 sẽ lao xuống dưới đây cho căn ngang vào là có một bàn thôi, không có gì cả. Đó là cách mở bài thứ nhất này. À không, cách tấn công thứ nhất này. Còn không nhá, ông số 4 mà đang bị kèm rác quá thì anh mà nếu mà số 4 nhá, mình gần như mình khẳng định nhá, số 4 mà bị kèm rác quá không truyền được thì chắc chắn gần như số 9 sẽ là được thả ra. Thì có thể anh em sẽ truyền bóng sang cho số 9 này, được chưa? Sau khi truyền bóng sang cho số 9 thì khả năng số 4 nó sẽ kiểu các hậu vệ cánh của đội bạn đấy sẽ tự nhiên tập trung vào số 9, sẽ dâng lên vào số 9. Còn không dâng lên số 9 thì thôi, còn nếu dâng lên số 9 thì số 4 sẽ có khoảng trống. Sau đó số 9 này truyền xuống dưới cho số 4 chạy thôi, xong rồi số 4 có bóng thì số 9 lại băng vào hội truyền vào là ghi bàn. Còn đập nhả, đấy là cách tấn công nhanh nhá. Còn nếu mà buộc phải đập nhả thì anh em cứ nói chung mình nói hơi từ nãy giờ chắc hơi khó hiểu tí nhỉ, nhưng mà nói chung anh em quan tâm bộ ba này cho mình này. 4 này, trời ơi sao nó có vốt kia xuống vậy. 4 này, 9 này và 6, bao này anh em chơi cứ luyện tay đi, quen đi, phù hợp bao này với nhau cho mình, được chưa? Nó sẽ là một ông tiền đạo cắm, một ông một ông tiền vệ của cái phía về mé đấy, với lại một ông tiền vệ của cái cánh đấy luôn, tiền vệ cánh phải, với lại tiền vệ nhưng mà lại là trung gì nhỉ, tiền vệ trung tâm nhưng mà lại đứng hướng về phía cánh phải, sơ đồ 4-4-2 mà, với ông tiền đạo công của tiền đạo cắm của cái phía mé đấy nữa. Ba ông này anh em cứ quan tâm với nhau nhá. Có thể là sẽ có những lúc ông số 8 sẽ lên hỗ trợ thì sẽ là thường sẽ là ông 8 mà lên hỗ trợ sẽ thay vị trí cho ông số 9 đó, còn ông số 9 sẽ chạy long cong vào phía bên trong này. Thì anh em quan tâm ba cái ông này cho mình, anh em cứ đập nhả liên tục giữa ba ông này, anh em làm nhuyễn tay đi, anh em làm nhuyễn lên, anh em làm nhuyễn lên là được thôi, đập nhả liên tục với ba ông này. Thì kiểu gì ba ông này anh có đập nhả thì kiểu gì hai ông đập nhả với nhau thì kiểu gì một ông còn lại sẽ tìm được khoảng trống thôi và chạy xuống dưới, sẽ thường thiên hướng sẽ là chạy như thế này. Ví dụ số 4 hoặc là kể cả số 6 nhai nữa cũng sẽ đều có thiên hướng chạy xuống phía dưới này. Lúc đó anh em căn thời gian em chọc khe xuống cho, anh em căn thời gian em chọc khe bóng xuống cho, thế là một số 9 với số 11 là hai tiền đạo cắm đúng không, tự khắc sẽ lao vào với ghi bàn. Đó là pha tấn công biên, đó là cách đá gọi là đá biên của mình. Nói chung là anh em phải xoay theo bộ ba đấy. Đó, cứ bộ ba này cho mình. Đây còn vị số 8 mà đây, vị số 8 mà đá phòng ngự ở dưới này đi. Số 9 thì ví dụ mà bí quá nhá. Bí quá, ví dụ anh em mà đang cầm bóng ở số 6 này, xong rồi anh em muốn triển khai bóng ở số 4, số 9 nhưng mà rơi vào trường hợp bí quá đi, không thể làm gì được. Thì như mình nói, 1 chuyền bóng về cho số 8. Sau đó số 8 cầm bóng một lúc, thấy ba ông 4, 6, 9 này thoáng thì chuyền ngược lại, sau đó thiết lập cái bộ ba tam giác này rồi phối hợp với nhau. Rồi có thể thì mình cứ phối hợp biên thôi, xong mình dốc biên xuống, mình căn ngang vào, hoặc là mình có thể phối hợp với trung lộ này, số 7 dâng lên này, rồi vào trung lộ chuyển vào số 7 này, xong rồi số 7 có thể ví dụ đấy số 10 sẽ di chuyển vào trong đây thì số 7 sẽ chuyển bóng sang cho số 7 sẽ chuyển bóng này chọc khe xuống cho số 11, hoặc là chọc sang đây cho số 10 để số 10 chuyển vào cho số 11 cũng đều được hết, không có vấn đề gì cả. Hoặc là anh em cứ làm như bài vừa nãy của mình là tấn công biên xuống đây, số 4 chạy xuống đây, xong rồi chuyển vào cho số 9 hoặc số 11 lao vào. Đó sẽ là bài tấn công biên. Còn chẳng may như mình vừa nói nhá, nếu như mà bóng khó quá, truyền lên ông nào cũng không được thì lập tức rồi mình xóa mấy này đi, vẫn để nguyên bộ tấm này. Lập tức truyền bóng về cho ông số 8 cho mình. Rồi sau khi số 8 thấy
một trong ba ông này hoặc là kể cả ông số 7 mé kia mà thoáng thì số 8 lại truyền bóng ngược lại, sau đó thiết lập bộ ba vào để tấn công, được chưa? Còn nếu như mà không có đấy thì anh em cứ truyền về cho ông số 5 này, rồi truyền về cho ông trung vệ ở giữa nhá. Sau khi mà anh em truyền về, mình đảm bảo 100% anh em, ông số 3 này hoặc là ông số 10, tức là hai ông này ở bên cánh mà. Ông này là đang là hậu vệ, vị trí ban đầu đang hậu vệ ở đây, ông số 10 là đang ở tiền vệ ở phía cánh này. Thì chắc chắn một trong hai ông này kiểu gì cũng thoáng. Mình thề mọi người, kiểu gì cũng thoáng. Mọi người sẽ phất bóng sang. Mọi người sẽ phất bóng bấm A 4C rồi đấy. Anh phất bóng sang cho ông số 3 đi. Thì lúc đấy ông số 10 sẽ lùi về hỗ trợ này. Ông số 10 có thể bên cánh này, ông số 2 sẽ đẩy lên hỗ trợ này. Đó, hoặc là ông số 10 sẽ lùi về và ông số 7 ở tuyến giữa sẽ lao vào. Đấy, thì đồng thời mình chỉ là đảo cánh thôi chứ cách đá mình vẫn như nhau nhé. Mình chỉ đảo cánh thôi chứ mình vẫn sẽ có này. Mình vẫn sẽ thiết lập ra được ôi giời ơi, sao vẽ cái này nó mất đi ghê vậy. Đó, mình vẫn sẽ có được bộ ba tam giác, được chưa? Hoặc đây, ông số 2 đá thấp đi. Sao máy này đi. Trời ơi, không phá được cái ông số 2 này à? Rồi, thì mình sẽ có vẫn, nếu ông số 2 không lên tấn công thì mình vẫn sẽ có bộ ba tam giác này. Truyền qua truyền lại với nhau để tạo ra một bài phối hợp như ở phía cánh kia để rồi đánh bại. Nhưng mà thì lần này bộ ba tam giác này thì mình sẽ làm việc với lại ông số 11 này. Đó. Thì còn đây mấy ông trung vệ này thích thì mấy ông có thể nhiều tùy game anh em ạ. Không phải là tùy trận đấu ấy, có thể là ba ông trung vệ sẽ dâng cao lên hoặc là không, tùy pha tình huống nhá. Mình sẽ luôn luôn có gần như nhá. Mình đấy nhá, sẽ luôn có hai ông này ở đây. Hai ông hậu vệ cánh ở đây để hỗ trợ, không phải trung vệ hay gì đấy sẽ ở đây hỗ trợ mình. Đó, còn một ông trung vệ ở chính giữa thì sẽ đứng dưới đây bảo vệ, để có chẳng may bí quá thì mình truyền về, sau ông sẽ phất động sang cánh còn lại. Đấy, một tiền đạo đây chưa? Anh em nhìn sơ đồ đẹp chưa? Quá đẹp luôn đấy chứ. Đây là cách tấn công biên của mình. Đấy, cách tấn công biên mình chỉ có thế này thôi. Còn quan trọng là anh em làm như thế nào mới là vấn đề. Làm như thế nào nó mới là vấn đề chính nhá. Anh em kiểu đá có quen hay không ấy. Chứ còn mình đã quen rồi mình tấn công biên chỉ có đúng một bài vở như thế này, không có một cái gì khác cả. Quan trọng là anh em cái chiến thuật này đá phải quan trọng mà ở cái cảm nhận. Tức là mình thấy cầu thủ mình nó đang di chuyển và nó đang khả năng nó đang chạy cánh này đang thoáng rồi, mình có thể mình truyền sang cho. Chứ còn nếu mà anh em ví dụ anh em thấy ông số 7 này đi, anh em đá như cách mình bảo đi, là mình phối hợp tam giác như thế này đúng không? Phối hợp tam giác như thế này thì anh em đầu tiên đi, anh em cứ ví dụ nhá, mình đang bóng là số 3, mình triển khai xuống cho ông số 10. Mình sẽ triển khai bóng cho ông số 10. Sau đó ông số 10 thấy ông số 7 đang băng xuống. Đây thì ông 10 truyền sang cho ông số 7. Bây giờ sẽ đi người chuyền bóng cơ, chuyền bóng sang số 7. Lúc đó thằng số 2 của đội bạn, thằng số 3 của đội bạn sẽ ép vào ông số 7. Ông số 10 chạy xuống dưới đây, ông số 7 chọc khe xuống dưới này. Đấy, ông số 10 băng vào. Đó, sau đó truyền ra cho ông số 11. Ông số 11 ghi bàn. Thì đấy là kịch bản đẹp. Kịch bản đẹp nha. Nhưng mà nó sẽ không đẹp như thế khi mà anh em đá phải theo cảm nhận. Ví dụ ông số 7 đang bị ông số 7 của đội bạn ép vào này, xong rồi số 10 cứ nhăm nhe có thể cầu thủ đội bạn sẽ có thể khả năng là di cầu thủ mà nhăm nhe đang một là sẽ chạy sang số 10, chạy sang số 7, tức là đội bạn đang di cầu thủ theo thế chủ động ấy, đoán kiểu đọc tình huống của mình ấy. Đấy, ví dụ đội bạn đọc tình huống số 7 đó, mà anh em biết rằng là số 7 đang bị kèm rồi, cộng với việc là có một cầu thủ đội bạn đang di và cũng đang nhăm vào số 7, anh em vẫn có anh em truyền vào thì có cái chiến thuật rời của anh em cũng không thể nào mà đá được. Đó, ví dụ như trong trường hợp đi, trong trường hợp nhá, chẳng may anh em mà từ số 3 anh em truyền đến cho số 7 mà cảm thấy ui chết rồi, số 7 với thằng số 10 đang ép vào, khả năng là truyền bóng này không được, anh em từ này thấp bấm truyền về cho mình. Lúc đó kiểu gì kiểu một truyền về số 3 hoặc truyền về số 2, nếu không có số 3 ở đây thì truyền về số 2, mà không có số 2 truyền về số 3. Kiểu gì thì kiểu sẽ có hai cái ông ở phía dưới để hỗ trợ, để mình bóng có khó quá mình truyền về, xong rồi truyền về cho số 5 để anh em phất bóng lên, hoặc là anh em
cứ này từ số 2 số 3 lại phát động lại thành thế tam giác này. Đó, đây. Nói nhiều quá thì có thể anh em không hiểu. Ví dụ thực tế luôn này. Mình sẽ cho một vài file ví dụ thực tế luôn cho anh em xem nhá. Đó, anh em thấy đây, được rồi, anh em thấy hình thành bộ ba tam giác của mình chưa? Nó cứ luân chuyển bóng qua nhau thôi. Pha này thì hậu vệ đội bạn phòng ngự không tốt nên là đội mình phối hợp dễ dàng với nhau hơn. Đây nha, tiếp tục vào bóng này. Đấy, sau khi có bóng phát đội mình lại có một thế tam giác luôn, là phối hợp với nhau, đơn giản thôi. Còn bàn thắng đến hay không thì mình không biết, he he. Đó, pha này nha, đấy, tiếp tục sau khi có bóng phát đội mình lại thiết lập một thế tam giác luôn. Phối hợp với nhau, ghi bàn, đơn giản như vậy. Đó, bên dưới còn một vài ví dụ nữa anh em có thể tự xem, tự phân tích, đều có một cái thế tam giác, ba người về phối hợp với nhau hết. Đó, bài đánh mình chỉ có thế thôi anh em ạ, không có một cái gì mới lạ đâu. Rồi sau khi xem ví dụ thì anh em đã thấy chưa? Bài phối hợp mình chỉ có thế thôi. Đó, nhưng mà anh em một điều lưu ý nữa của mình nhé. Khi mà anh em phối hợp tam giác này anh em cần phải linh hoạt. Tốt nhất là anh em bỏ nút A ra, anh em không cần bấm A, anh em cứ bấm B hoặc C cho mình. Linh hoạt giúp mình nhé. Ví dụ khi mà mình chuyển bóng xuống cho số 7, xong thấy số 10 chạy xuống đây khá là thoáng, nhưng mà cầu thủ đội bạn đang gần áp sát vào rồi, thì đội bạn đang chuẩn bị chạy áp sát vào thì anh em có thể truyền sệt, thì có khả năng đội bạn sẽ đỡ được anh em bóng ấy. Bấm C nhẹ thôi là bóng sẽ cất bóng vào xuống dưới đây cho số 10. Sau đó số 10 truyền vào thôi. Tức là anh em phần phải cái đấy thì anh em phải tự ấy thôi. Tự tích góp kinh nghiệm lại thôi. Đó là bấm lúc nào bấm B, lúc nào bấm C. Đó là bài tấn công biên rất là đơn giản của mình. Chỉ với bộ ba tam giác ấy thôi. Đây sơ đồ gần như nó sẽ là như thế này. Gần như nói bộ 3 thì không đúng, nhưng mà nó là không, bộ 3 thì là chưa đầy đủ, nó thực chất nó là bộ 4 anh em ạ. Số 8 này ở đây, những nhiệm vụ của số 2 số 8 này hoặc là số 5 này nó chỉ là gọi là hỗ trợ trường hợp khó khăn quá không phối hợp được thì mình truyền về, xong mình phát động sang cánh còn lại thôi, chứ cũng không là nhiệm vụ quan trọng trong bằng 3 cái ông này khi mà tấn công lên. Đấy thì là vừa mình đã nói đến phần mở bài, không, cái phần giao bóng cũng như là cái phần mà trong trận mình phối hợp tấn công. Thì để nghe xem nào, mình còn bài nào nữa không nhỉ? Hình như là còn một bài nữa, nhưng mà bài này mình rất ít dùng và cũng không biết là hiệu nghiệm với số chiến thuật này không, bởi vì lúc mình thì làm được, lúc mình không làm được. Đây, đó là mình cứ nói cho anh em xem nhé. Đó là bài này. Đây ví dụ đi, mình lúc ấy mình chưa thiết lập được thế tam giác đi. Đây nhá, anh em nhìn nhá, rõ ràng là đang không phải trong thế tam giác đúng không? Đây, nó sẽ không ở trong thế tam giác trong trường hợp này. Đấy. Số 10 không chạy xuống kịp. Số 3 ở đây. Nhưng anh em phải huy động nhé. Một là anh em có thể cầm bóng và chờ cho số 3 sẽ chạy ra hướng này. Đấy, hoặc là số 10 chuyển lại cho số 3, số 10 đây, chuyển bóng lại số 3, số 10 chạy xuống đây. Đấy, xong số 3 thì chuyển sang đây là chúng ta lại được thế tam giác. Nhưng mà trong trường hợp mà chúng ta chưa thiết lập thế tam giác như chúng ta thấy ông số 7, có một vài trường hợp mình thấy rồi nhé. Số 7 chạy rất là thoáng thì nó la lá bài mở bài thôi. Nó khá là giống bài mở bài. Một là anh em truyền bóng xuống đây cho số 7. Nếu như số 7 thoát đi được sự theo kèm của số 2 đội bạn thì có thể dong bóng thẳng xuống. Đó, dong thẳng xuống đây. Thoát đi, xong bóng đây, xong rồi truyền vào số 11 hoặc là sút vào bình thường. Không vấn đề gì. Đó, còn trong trường hợp đi mà trên thế là một thế tam giác nhá, mà chuyển xuống cho số 7 nhưng mà đang bị theo kèm được số 2 không lấy được ấy, kiểu gì kiểu sẽ có số 9 ở bên trong cho anh em. Sẽ có số 9 ở bên trong cho anh em tiếp ứng cho anh em nhé. Khi mà tiếp ứng cho anh em xong thì anh em bài bóng đang số 7 và ông số 9 tiếp ứng cho anh em. Anh truyền bóng sang cho số 7, số 9 này. Sau đó ông số 11 là anh em sử dụng kỹ năng của mình. Anh em một là chuyển xuống cho số 11, hai là anh em đọc diễn đi. Anh em lừa qua ông số 5 này, anh em dứt điểm ghi bàn. Mình thề luôn, cách này nhiều lúc rất hiệu nghiệm, nhưng mà thi thoảng cầu thủ mình mới chạy chỗ được như thế nhá. Hoặc là ví dụ mình chuyển xuống cho ông 9 này, xong rồi mình lại truyền sang bên này, mình thiết lập lại thế tam giác, tức là mình có nhiều cách để đảo cánh ấy. Hoặc là mình đang số 9 này mà số 4 ông chạy trong đây thì mình truyền xuống đây được.
xong rồi số 11 nó vào là mình truyền vào trong, thế là vào. Đơn giản, không phải đơn giản mà là nó mình là nói thì đơn giản thôi, nhưng cái này anh em phải luyện. Bởi vì hồi xưa mình đá sơ đồ 3-4-3, mình đập nhà tuyến giữa rất là ok, nhưng mà mình cảm thấy rằng là nếu đập nhà tuyến giữa như thế, nếu mà mất bóng phát là mình thua luôn. Nó không như sơ đồ này, bởi vì 3-4-3 là nó kiểu tập trung tuyến giữa ấy. Nếu như tuyến giữa mất bóng phát là hậu vệ không, trung vệ các kiểu ít không đủ việc kịp. Còn như tuyến này là có, nói chung là luôn luôn có tầm 3 ông ở nhà, gần như thế thì sẽ hỗ trợ kịp. Thế nên là mình thấy rằng muốn neo thay mạnh ấy, mình phải đá chiến thuật nào nhiều hậu vệ tí. Thế là mình thấy chiến thuật 4-4-2 này nhiều, thế là mình quyết định mình chơi. Thế thôi, nên là mình xong mình từ lúc mình chơi mình bảo cái chiến thuật này mạnh ở cái gì mình mới đá thử. Thế là mình thấy tấn công biên ok, tại vì cái hậu vệ và tiền vệ họ bằng nhau đều là 4 người, thì nó có cái sự dày ở trong cái tuyến hậu vệ và tiền vệ ấy, thì họ có thể phối hợp với nhau phát động lên cho tiền đạo để ghi bàn. Đó. Thì chứ còn ví dụ như 3-4-3 thì tuyến tiền đạo với tuyến tiền vệ mạnh thì anh em có thể phối hợp trung lộ cũng được, mà biên cũng được, hoặc đập nhả các kiểu cũng được, nhưng mà tuyến hậu vệ hơi yếu. Còn 4-4-2 thì mình thấy nó chủ yếu là tấn công cánh anh em ạ. Như sơ đồ mình vừa vẽ ra đấy, bộ 3 tam giác ở 2 cánh ấy, hoặc là ví dụ như vừa mình nói là tấn công trung lộ ấy, là số 10 chuyển xuống cho số 7, sau số 7 có bóng chuyển cho 9, số 9 độc diễn, hoặc là chuyển xuống cho số 11 hoặc số 4 để ghi bàn. Mình cũng sẽ cho anh em xem ví dụ đây, ok chưa? Đấy, anh xem ví dụ thì sẽ hiểu ngay. Không biết là từ nãy giờ mình nói mình có hiểu không, nhưng anh em cố gắng xem ví dụ nhé. Ví dụ chắc chắn mình khẳng định anh em xem ví dụ sẽ hiểu hơn đấy, chứ mình nói lằng tà lằng hoàng lắm anh không hiểu đâu. Anh xem ví dụ thì sẽ hiểu đấy. Rồi đây là bài đánh trúng lộ nhá. Đó, lưng ngô truyền cho vô lỗi thấy Nakamura băng vào rồi truyền vào. Đơn giản anh em bài đánh trúng lộ thì anh em truyền bóng làm sao thoáng nhất có thể. Thoáng nhất có thể để cho cầu thủ kiểu anh em đọc được trước là cầu thủ sẽ chạy như thế này, xong anh em truyền để cầu thủ phi lên để đón được bóng ấy anh em nhé. Chứ không phải là cứ truyền như biên, nó không giống bài biên lắm đâu, mà truyền trúng lộ cần phải chính xác hơn là truyền biên đấy anh em ạ. Đó, như mấy pha này đấy, rất đơn giản thôi. Rồi ok chưa? Còn một bài nữa, một bài cuối cùng, nhưng mà bài này mình ít dùng tại vì cái đội cầu thủ mình hơi gà ấy, nên là nó thực hiện bài này nó không ổn nên mình ít dùng. Nhưng mà nói chung bài này dùng khá là hiệu nghiệm nhá. Ví dụ anh em nhìn thế trận nó đang như thế này đi, vừa nãy thủ môn mình mới ôm được bóng nhá, thủ môn mình có bóng sẽ truyền lên đây, thế đứng sẽ gần như là như thế này. Khi mà thủ môn có bóng mình truyền sang cho ông số 8 này thì tự khắc là các cầu thủ của đội bạn và cầu thủ mình sẽ dồn sang phía cánh này, đúng chưa? Đây, số 10 vẫn đây, số 3 đây, số 10 thế tự động chuyển này. Thì trong lúc đó anh em full A hoặc full C đổi cánh sang cho số 10 này, sau đó số 10 này đánh đầu hoặc là truyền xuống, bấm luôn nhé. Trong lúc bóng đang bóng đúng không, anh em bấm luôn A hay C hay B, bất kỳ cái gì, bấm nhẹ nhẹ thôi để cho nó truyền bóng cho số 7 đang chạy ở phía giữa này, chắc chắn nó sẽ tự chạy sang cánh này. Đó, thế xong rồi số 7 thoáng thôi, truyền vào số 1 và ghi bàn. Đó là bài đánh khá là đơn giản mà có bàn thắng. Nhưng mà cách đấy thì cầu thủ mình yêu cầu anh em cầu thủ phải xịn, phải kiểu chỉ số cao, cái bát nó phải cao, truyền nó mới chuẩn. Chứ như cầu thủ của mình nhá, đi em số 8 cũng truyền mẹ, bóng rơi số 10 hoặc bóng tự nhiên lại ra giữa sân này là điều bình thường, không đủ lực để tới ông số 10 này của mình đâu, chỉ đến tầm số 10 này của đội bạn thôi. Thế nên là vì sao mà từ số 8 là mình sẽ phát động lên số 6 hoặc số 9 để có thành một pha gọi là tam giác. Đây, bộ 3 tam giác huyền thoại cho anh em xem lại luôn. Anh em thề luôn, anh em chơi mình chơi đồ khác mình không biết nha, anh chơi tầm 4-4-2 thì kiểu dạng sau khi bóng xuất phát thì nó cũng sẽ như thế này. Nói thật là anh em gần như là sơ đồ 4-4-2 là hoàn hảo luôn anh em ạ, là hoàn hảo. Nên là mọi người, mình nghĩ là anh em nào mới chơi sơ đồ này dễ nhất, và cứ theo bài chiến thuật đấy của mình mà làm. Cứ xoay chuyển giữa ba ông kia mà làm nhá. Ví dụ bóng số 6 chuyển xuống số 9 chuyển sang số 4, sau đó số 9 chạy xuống đây thì số 6 chuyển sang cho số 4 đúng không? Xong rồi số 4
chuyển ưu tiên ấy, ưu tiên chuyển ra cánh trước, xong số 4 sẽ chuyển sang số 9. Sau đó số 4 chạy xuống dưới đây, số 9 chuyển xuống dưới này. Sau đó số 9 và số 11 di chuyển vào trong. Số 4 chuyển vào số 9 ghi bàn luôn. Hoặc là lúc đấy sẽ là số 11 sẽ ở phía tuyến 2 và số 6 sẽ chạy vào phía tuyến 2. Thì trả ngược lại để sút xa hoặc là phối hợp tiếp. Đó, bài đánh của mình, anh em nào đá nhiều với mình chỉ có đúng một bài đấy duy nhất. Mình thề, mình xin thề với anh em. Còn lâu lâu thì có một pha phối hợp trung lộ nhưng vừa mình bảo ấy, là từ số 6 này, xong rồi chuyển sang cho số 11 này. Sau đó đây, ví dụ như số 3 đây, số 11 truyền vào số 3, xong số 1 chạy xuống thì mình truyền xuống cho số 11 thôi, hoặc số 3 tự độc diễn ghi bàn. Lâu lâu có bài tấn công trung lộ thôi, chứ mình toàn tính không biên cái kiểu tam giác kia mà. Bài nói chung bài đánh anh em kiểu anh em rất mong muốn mình chia sẻ cái lối đá, cái cách đá của mình thì mình chia sẻ thôi, chứ mình anh em vừa nhìn rồi xem vào luôn, không có gì đặc sắc cả. Nó chỉ có đúng bài đánh duy nhất đấy thôi. Quan trọng là anh em chơi lâu, anh em quen tay, anh em biết lúc nào bấm A, lúc nào bấm C, lúc nào bấm B cho hợp lý. Anh em biết lúc nào mà cầu thủ đội bạn di chuyển kiểu di chuyển chậm chậm ấy, không phải di chuyển, tức là cầu thủ mình đang không bị kèm ấy, thì anh em truyền, hãng truyền. Tức là cảm thấy khi mà anh em trước khi truyền anh em phải nghĩ luôn trong đầu là anh em cần phải làm gì trước. Ví dụ anh em mà truyền cho ông số 7 này, xong rồi anh em lúc truyền đến chân anh em bảo giờ truyền cho thằng nào nhỉ, thì chân anh em nghĩ nó thật. Gặp mấy cái đội full cam full gì, lúc ấy cầu thủ nhanh nhá, cướp bóng lâu rồi anh em ạ. Anh em phải nghĩ luôn, đây giờ số 10 đang cầm bóng, cầu thủ đội bạn chưa ép được vào, trong lúc đấy anh em sẽ có khoảng tầm 1-2 giây để anh em nghĩ. Em bảo giờ chuyển xuống cho số 7, xong số 7 đập vào cho số 3, xong rồi số 3 trả lại số 7, hoặc là đập số 3, tự nhiên trong đó số 11 thoáng truyền lại cho số 11 luôn, chuyển sang số 11 này luôn. Thế là có bàn thôi, đập nhá thôi. Tức là trước khi mà anh em truyền cho số 7 thì anh em phải nghĩ luôn là giờ mình chuyển số 7 đập cho số 3 hả? Thế xong rồi anh chuyển số 7 xong thì anh em mới bảo tự đầu em mấy là lập trình mà chuyển số 3 rồi, thế mấy chuyển bóng đến chân số 7 nhé. Em phải nghĩ luôn là giờ bóng đến chân số 3 xong thì mình chuyển đến số 11 hay trả lại số 7 đây. Đó, thì trong lúc anh nghĩ xong thì anh em sẽ bảo là thôi trả lại số 7 đi, xong một bóng lúc đó vừa bóng đến chân số 7, anh em truyền luôn chân số 3, xong số 3 đập lại số 7, số 7 truyền vào, lại đập nhá qua lại với nhau ghi bàn thôi. Nó là tùy vào cái tình huống nữa. Đó, nói chung là anh em cứ chơi 4-4-2 như mình thì anh em xây dựng theo sơ đồ tam giác đấy cho mình. Anh cứ hình thành cái tam giác đấy cho mình nhá. Chứ mình cũng chả có bài vở gì đâu. Anh em mình muốn mình chia sẻ thì thế thôi. Mình đã nói rồi mà, do mình quen tay thôi. Mình quen tay, mình quen các cái tình huống rồi thì mình làm nó trông nó đơn giản, chứ thực chất là chả có bài vở gì cả. Đó. Mình còn một lưu ý nữa cho anh em. Một lưu ý này rất quan trọng cho anh em nào đá. Đấy là tấn công. Còn về phòng ngự nhá, về phòng ngự anh em phải lưu ý cho mình. Ví dụ đây đang như này. Đây, ví dụ đội bạn đang thiết lập thế như này đi. Bóng đây, bóng bằng số 6 chuẩn bị, ông ấy sẽ truyền cho thằng nào. Anh em nhìn nhá. Ví dụ số 8 và số 10 của đội bạn đang bị kèm rồi, không khá khó để truyền, thì còn số 9, số 11 thôi. Lập tức anh em đổi sang số 6. Mình khuyên nhé, số 5, số 2 anh em đừng dồn cầu thủ lên để cướp bóng. Khi nào mà chẳng may nó bị dồn vào số 5, số 2, chẳng may cái điều khiển người nó dồn vào số 5, số 2, anh em không đổi được người nữa, thì anh em càng kéo số 5, số 2 về lùi càng thâm càng tốt. Xong rồi chờ anh em phải nhìn này, anh em phải lưu ý giúp mình này. Anh em cảm nhận được khi mà bóng cầu thủ đội bạn vừa chạm chân vào bóng, đẩy bóng đi phát là anh em chọn số 5, số 2 phi lên cướp bóng luôn. Thì ví dụ mà nó cái điều khiển người mà nó đang ở số 5, số 2, anh em không đổi được sang người khác ấy, anh em lưu ý cứ kéo cầu thủ về cho mình. Đừng có bấm giữ B xong rồi lên cướp bóng làm gì. Đó, cái cách đó là anh em đang tự hại chính mình đấy. Tức là anh em mà kéo bấm giữ B xong nó phi lên thì nó sẽ tự động thôi. Nó tạo ra vị số 5 ấy, tự nhiên nó phi lên đây, nó cướp bóng, tự động thằng 9 tự nhiên được thoáng ra. Nó chuyển số 1 xong chuyển số 9, hoặc nó chuyển chọc xuống số 9. Thế là tự nhiên anh em thua thôi. Đó, nên là khi mà nó nhảy số 5 thì anh em càng kéo về cho mình. Kéo theo cái kiểu mà theo kèm số 9 này. Số 9 nó sẽ càng chạy xuống này.
Số 6 càng dựng lên, số 9 càng nhảy xuống, số 5 sẽ càng kéo xuống cho mình nhá. Đừng có bấm giữ B xong rồi lên cướp bóng. Hoặc là khi mà nó chưa nhảy sang cầu thủ số 5 hay là số 2, nó nhảy sang số 6 hoặc nó nhảy sang số 3 thì anh em chạy như kiểu này cho mình này. Chạy kiểu này này. Anh em rút cầu thủ về kèm 2 thằng cánh này cho mình. Được chưa? Rút cầu thủ về kèm 2 thằng cánh này cho mình. Tức là anh em lúc ấy anh di được cầu thủ mà đừng bấm giữ B nhá. Cứ di đọc nút di chuyển thôi. Di áp sát 2 thằng cánh này cho mình. Còn 2 thằng này tự khắc số 8 và số 10 vị khi cái thằng số 6 và số 3 kèm rồi. Thì đôi lúc nó ngáo ngáo thì nó mới ở lại đây nó kèm số 8 thôi, còn không nó khôn ra nhá, là nó sẽ tự khắc nó lùi về. Tự nhiên tình huống này tuy thằng số 6 không quay kèm, nếu như cầu thủ nó xịn nó có thể xuất xa nó vào thì đây là anh em đen. Đội bạn xuất xa tốt quá mình chịu. Còn nếu không mà nó phối hợp nhá, nó phối hợp với thằng số 11, số 9, nếu mà nó phối hợp hay quá thì mình phải chịu thôi vì nó là kỹ năng rồi. Còn thường thường nó phối hợp với thằng số 9 hay số 11 xong rồi nó có chạy sang bên này đi nữa thì cũng đang là tình huống 4 đánh 2 hoặc là 4 đánh 3, mình vẫn đang có lợi hơn. Không phải nghĩ anh em ạ. Đây mình còn chưa kể, mình còn chưa đả động thằng số 4 và thằng số 7 nhá. Số 4, số 7 nhiều lúc nó sẽ di chuyển về nó hỗ trợ đấy. Nên là đây ví dụ đang như thế này thôi. Anh em nhìn chưa? Đôi bạn có khe hở đâu. Anh em làm sao vậy? Vị bóng đang ở vị trí số 6 này thì khả năng cao sẽ chuyển sang số 8. Thì lúc đấy thì khả năng cao là cái đổi người nó sẽ đang ở thằng số 6 này. Thì số 6 của mình ấy thì anh em di anh kèm số 8 cho mình. Kèm thằng số 8 cho mình. Tức là kèm cái thằng bên cánh của nó đấy để tránh tình trạng là nó truyền dọc xuống ở cánh nó chạy xuống đây này. Thì là cái thằng tiền vệ hoặc hậu vệ cánh của nó đấy anh kèm. Còn 2 thằng ở trung lộ này tự khắc khi mà nó truyền xuống một trong 2 thằng này thì tự khắc sẽ có một từ ông số 8 của mình nhá, số 5 này, số 2, số 10 này, tự khắc cái điều khiển người nó sẽ nhảy ra trong 4 ông đấy, rồi anh em căn thời cơ anh em phi lên anh em cướp bóng thôi. Đơn giản đấy là cách thủ mình chỉ có thế thôi. Kéo càng nhiều lúc hoàng tấn công mình kéo càng nhiều cầu thủ về càng tốt, chứ đừng có mà bấm giữ B xong cứ thế mà lao lên như con thiêu thân là tạo khoảng trống cho đội bạn phát triển bóng anh em nhé. Đó là nói chung là đúc kết lại cái chiến thuật này của mình. Tấn công thì tấn công theo sơ đồ tam giác, 3 người ở biên đập nhả cho nhau xong rồi chuyền bóng xuống dọc biên xong căn ngang vào và ghi bàn. Còn về phòng ngự thì càng kéo nhiều hậu vệ, lúc mà nó đang tấn công càng kéo nhiều hậu vệ về càng tốt. Đừng có bấm giữ B xuống nào vào như con thiêu thân, càng kéo về nhiều càng tốt để vít lại các cái khoảng trống không cho đội bạn có thể tấn công được. Đó, còn phương châm đá của mình nhá, anh em mà cầm đội hình vàng hoặc là đội hình như mình ấy mà gặp đội hình cam, không anh em không phải vội vàng gì, cứ chuyển bóng qua lại xong rồi đập nhá tìm khoảng trống chọc khe xuống ghi bàn. Cầm bóng càng lâu càng tốt, nhưng mà đây là cầm bóng theo cái kiểu mà cầm bóng mà phát triển bóng nhé, chứ không phải cầm bóng theo cái kiểu mà anh em cầm nó đập nhá ở nhà câu giờ hết giờ để cầm ngoài hay là ghi được bàn rồi cầm bóng ấy, đấy là chơi bẩn đấy anh em, chơi quá bẩn quá tiêu cực luôn. Cái đấy mình không nói những trường hợp đấy nhá. Cái này anh em cầm bóng đập nhá với nhau xong rồi để cho cầu thủ mình di chuyển đấy, xong có khoảng trống thì anh em truyền xong rồi lúc đó sẽ là cầu thủ mình có khoảng trống thì sơ đồ tam giác nó sẽ hiệu nghiệm này đấy thôi. Còn gặp đội yếu thì all in tấn công cho mày, all in tấn công nhưng mà không được chủ quan, được chưa? Chiến thuật mình chỉ có thế thôi. Anh em nào mà có thắc mắc gì thì cứ comment xuống phần bên dưới. Còn nếu thấy clip này hay cho mình xin một like và một đăng ký kênh em nhé. Sắp tới mình sẽ cố gắng luyện tiếp sơ đồ 343. Nói chung là sơ đồ 343 thì mình vẫn sẽ là tấn công biên, nhưng mà mình có cả tấn công ở trung lộ nữa anh em ạ. Tức là mình sẽ đập nhá đây này, vi âm số 4 với âm số 8 đây. Mình sẽ đập nhá giữa âm số 4 với số 8 với nhau xong rồi sang số 6 này. Xong cứ đập nhá ba này nhau xong truyền xuống này, tức là mình cũng sẽ là bộ 3. Nhưng mà bộ 3 này là bộ 3 nó ở trung lộ anh em ạ. Nó ở phần giữa chứ không phải sang phần hai biên nhiều nữa. Sau đó đến bóng cuối thì mình mới truyền sang trong biên. Hoặc là mình chọc khe xuống cho tiền đạo đang chạy ở phần trung lộ luôn. Chứ mình sẽ không đập nhá biên nhiều như ở 442 nữa. Nói chung là 343 đá cũng rất thích. Nhưng thường thường những đội hình mạnh, đội hình cam hay đội hình chỉ số cao thì hãng chơi 343. Nó khỏe, nó cầm được bóng. Chứ còn như mình đang luyện 343, đá trận nào mà thua là thua tan tác luôn. Còn thắng thì cũng
thắng oai phết đấy, thắng nhiều phết đấy anh em ạ. Thì anh em mà ủng hộ cái kiểu phân tích chiến thuật này của mình nhá, thì mình sẽ lên một clip nữa là mình sẽ luyện chiến thuật 343 và mình làm cho anh em xem. Ok chưa? Đó, clip của mình chắc đến đây kết thúc thôi. Chúc anh em có một ngày chủ nhật thật một buổi tối chủ nhật thật vui vẻ nhá. Và ngày mai đi làm đi học cũng phải tươi tỉnh anh nhá. Rồi bye bye anh em. Subscribe vào YouTube này, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh. Cảm ơn.